Nhắc đến ẩm thực Việt Nam là chúng ta nhắc đến một thế giới đồ ăn bao la trù phú, từ những món cơm, xôi, phở, bún, mì, miến, hủ tiếu dân dã đến những món ăn lạ miệng và vô cùng độc đáo mà người nước ngoài chưa từng được nghe thấy. Đồ ăn Việt Nam phần nhiều chú trọng vào phần ngon nhiều hơn là phần bổ như đồ ăn Trung Quốc hay phần nhìn như đồ ăn của người Nhật. Tuy nhiên, tính chất ngon miệng của đồ ăn Việt thì nhiều người đã khai thác rồi. Nên hôm nay Top 5 Ever sẽ liệt kê 5 món ăn Việt mà người nước ngoài kinh hãi nhất. Còn chờ đợi gì nữa mà không bắt đầu với chúng mình nào? Đứng thứ 5 trong danh sách đồ ăn gây sốc là trái sầu riêng. Cái sầu riêng mà gieo sầu chung cho tất cả những ai không ngửi được mùi của nó. No, please don't do that to me again. Sầu riêng là thứ quả phổ biến ở miền Nam Việt Nam, tuy vậy lại có nguồn gốc từ Đông Nam Á. Quả có mùi cực kỳ độc đáo, vỏ quả rất cứng và có nhiều gai nhọn. Trái trưởng thành có thể dài tới 40cm, đường kính 30cm và nặng có thể đến 7kg. Cũng may mắn là trái này biết chọn thời điểm để rơi trong ngày là giữa đêm hoặc giữa trưa. Bằng không ai đi qua bị trái này rơi trúng đầu thì chắc sẽ nối tiếp thiên tài Newton phát minh ra định luật vạn vật hấp hối. Sự kinh hãi của người nước ngoài nằm ở mùi của quả sầu riêng. Nhiều người thì xem đó là thơm, nhưng phần nhiều người ngoại quốc thì xem đó là thối và xúc phạm người ngửi. Ranh giới giữa thối và thơm của thứ quả này thì lại khá là rõ ràng. Ai ăn được thì tấm tắc khen ngon, còn ai không ăn được thì liên tưởng đến mùi của bãi nôn, tỏi giữa, tất thối hay mùi của phô mai mốc. Nhiều hãng máy bay còn cấm hành khách mang sầu riêng đặt trong khoang hành lý. Một câu chuyện hài hước liên quan đến trái sầu riêng đó chính là sức mạnh đẩy lùi đám đông. Hơn 500 sinh viên của trường RMIT tại Úc đã phải di tản vì ngửi thấy mùi lạ tưởng khí ga rò rỉ. Ai ngờ thủ phạm chỉ là một trái sầu riêng thối giữa bị bỏ quên trong tủ. Hầu hết người nước ngoài đều không ăn được thứ quả này, tuy nhiên một khi ai đã chịu được mùi này thì lại cực kỳ mê mệt với nó. Không chỉ đứng thứ tư trong danh sách các món ăn mà người nước ngoài kinh sợ của Top 5 Ever, trứng vịt lộn từ lâu đã nằm trong danh sách 10 món ăn kinh dị nhất thế giới. Món này là món ăn dân dã, đường phố và vô cùng quen thuộc của người dân các nước Đông Nam Á như Philippines, Campuchia và dĩ nhiên là cả Việt Nam nữa. Món này khá là kinh dị với người nhìn bởi vì nó được chế biến từ quả trứng vịt khi phổi đã phát triển thành hình. Bởi vậy hầu hết những người không ăn được trứng vịt lộn phần nhiều từ việc sợ tạo hình của quả trứng. Người Tây bóc quả trứng thấy ngay cái mỏ vịt thì lại chẳng sợ tóe khói. Theo cảm nhận của người nước ngoài trên diễn đàn Quora thì trứng vịt lộn được miêu tả như sau. Nó có mùi như giấm lên men, đậu phụ thối hoặc thậm chí có người sợ hãi bình luận đã ăn phải quả trứng có mùi như mùi hôi nách của đàn ông. Đúng là văn hóa ẩm thực mỗi nước khác nhau, ranh giới giữa cực phẩm và phế vật chỉ có thể cảm nhận bằng thói quen và trải nghiệm. Đứng thứ 3 trong danh sách những món ăn Việt Nam kinh dị nhất với người nước ngoài của Top 5 Ever là thịt chó. Chủ đề thịt chó vẫn luôn là chủ đề tranh cãi nóng hổi giữa các nền văn hóa và ngay cả chính tại Việt Nam. Còn người nước ngoài hiển nhiên là thấy kinh hãi khi mà chó quyên ở nước của họ luôn luôn được đặt trong những vị trí cao nhất. Thêm nữa, chó luôn là hình ảnh trung thành, được coi là bạn trong văn hóa của phương Tây, do đó tập tục ăn thịt chó của người Việt bị coi là đáng lên án. Mặc dù vậy, trong văn hóa ẩm thực Việt Nam, thịt chó lại đóng vai trò vô cùng quan trọng. Ăn thịt chó cuối tháng hoặc cuối năm sẽ giúp xua đuổi vận hạn. Nguồn đạm trong thịt chó được dân gian ví sẽ tăng cường sức mạnh của đàn ông. Những chuyện tiếu lâm dân gian luôn lấy thịt chó là món ăn tiêu biểu cho việc phá giới của nhà sư, chứ không phải là món thịt nào khác. Sống ở trên đời ăn miếng rồi chó, chết xuống âm phủ biết có hay không, cũng là câu thơ ý chỉ về vai trò của thịt chó trong văn hóa ẩm thực Việt. Không bàn đến vấn đề hương vị, sự kinh hãi của người nước ngoài nằm ở văn hóa và tập tục. Nên thực sự nhìn thấy một con chó mà họ luôn nghĩ là bầu bạn để đặt trên bàn tiệc thì chắc họ cũng tẩu hỏa nhập ma, hồn bay phách tán. Xếp hạng 2 trong danh sách chính là mắm tôm. Ngày xưa người Tây sợ nước mắm vì như mùi người chết thì người mùi mắm tôm không biết họ còn nghĩ như thế nào. Thịt chó thì thường hay đi kèm với mắm tôm, hai món này mà kết hợp với nhau thì đúng là thiên hạ đệ nhất kinh tởm với những người nước ngoài mà đã không dám ăn thịt chó và cũng chưa ngửi mùi mắm tôm bao giờ. Xuất xứ của mắm tôm sẽ khiến người Việt cũng phải dùng mình chứ đừng nói đến người nước ngoài. Mắm được chiết xuất từ enzyme trong ruột của các loài giáp xác như tôm, tép, moi, trộn muối và đợi lên men trong 6 tháng đến 1 năm để có thể sử dụng. Trong tín ngưỡng của người Việt Nam, mắm tôm là thức ăn có tác dụng xua đuổi tà ma. Người ta cho rằng ma quỷ rất sợ loại mắm này, người ăn mắm tôm sẽ không bị ma quỷ làm hại. Để mắm tôm ở trong nhà thì sẽ tránh được hồn ma hiện về. Còn với người nước ngoài, ăn mắm tôm thì chắc còn đáng sợ hơn cả hồn ma nữa. Trên các diễn đàn Reddit và Quora, bị mắm tôm ở người nước ngoài ví với đống rác trong đêm hè, bốc mùi như tử thi, thối rữa hay như mùi của chốn âm tỳ, địa ngục. Tuy nhiên, nếu ai đã chót nghiện thì mắm tôm lại trở thành gia vị của thiên đường, ăn một lần cứ muốn ăn mãi. Và xếp hạng 1 trong danh sách chính là món đuông dừa ngoe nguẩy. Đuông dừa nằm trong nhóm côn trùng bộ vòi voi xuất xứ ở các nước nhiệt đới châu Á, trong đó có ở Việt Nam.
Ở Việt Nam, đuông dừa được coi là đặc sản và khá phổ biến. Đuông dừa là sâu ăn dừa nên thịt chung có vị thơm của dừa kết hợp với vị ngậy của ấu trùng, vô cùng dinh dưỡng và khó kiếm. Mặc dù vậy, trải nghiệm ăn đuông dừa còn sống và ngoe nguẩy thì thực sự là một trải nghiệm đáng sợ với không chỉ là người nước ngoài mà còn cả là người Việt Nam nữa. Khi ăn sống đuông dừa này phải rất cẩn thận, ngắt đầu chúng ra để tránh bị đuông dừa cắn vào lưỡi. Nếu bạn chặt đôi đuông dừa theo chiều ngang thì phần đuôi sẽ chết, còn phần đầu sẽ tiếp tục mọc ra một cái đuôi mới và đuông dừa đó lại tiếp tục tồn tại. Đuông dừa cũng khá giống với trứng vịt lộn ở phần hình thức, đó là chưa cần ăn thì đã sợ rồi. Nhưng đuông dừa còn tẩm lợm hơn vì ngoài bò lồm nhổm trên đĩa, khi vào miệng người ăn chúng còn tiếp tục ngoe nguẩy. Bởi vậy việc ăn đuông dừa với người nước ngoài giống như những thử thách dành cho những người dũng cảm hay cho những vị anh hùng phải giải cứu thế giới vậy. Mặc dù vậy, trong tương lai khi con người đông hơn và nguồn thức ăn khan hiếm, biết đâu đấy đuông dừa lại trở thành top món ăn ngon nhất hành tinh thì cũng đừng lấy làm lạ. Trên đây là bảng tổng sắp những món ăn Việt kinh dị nhất mà người nước ngoài e sợ, được tổng hợp bởi Top 5 Ever. Các bạn còn bổ sung thêm món gì nữa thì hãy subscribe, like và comment nhé.